Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong trailer tập mới nhất của Tinh Nghịch, chúng ta đã thấy hình ảnh một lão già gây người xuất hiện rồi đúng không nào? Thực ra, lão già này chỉ là chưa hoàn toàn bình phục và chưa tìm lại được ký ức mà thôi. Trong nguyên lai, lão chính là Thanh Thủy Tiên Quân, đồ đệ của Bạch Phàm. Ngày hôm đó, trong lúc cả trăm tu sĩ Dương Thực bị lão già này truy sát, Vương Lâm lại bất ngờ đứng ra ứng chiến. Thậm chí sau đó, Vương Lâm còn đánh cho lão già gây người kia phải bỏ chạy, và chứng kiến trận chiến này của Vương Lâm còn có rất nhiều fan cuồng. Vậy thì liệu rằng khi thấy Vương Lâm đánh cho lão già Thanh Thủy chưa tìm được ký ức thua siêu vẹo, Thân Công Hổ và Chiến Không Liệt có phản ứng thế nào? Hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu về câu chuyện hài của hai tay Overthinking này các bạn nhé. Đầu tiên là Thân Công Hổ, mắt thấy thần tượng của mình nổi uy, vị fan cuồng này hưng phấn đến mức con người suýt rơi cả ra ngoài. Trong lòng hắn gào thét nói, đây mới là thực lực chân chính của tôn chủ, suy đoán từ trước đến nay của ta quả nhiên không hề sai. Thậm chí, hắn còn không quên bồi thêm một câu với Đường Ngôn Phong đang ngơ ngác bên cạnh quát. Người thấy chưa, đây chính là tôn chủ khiến ta chấp nhận bị gia tộc trách phạt, bị lôi tiên giới cô lập đấy. Nhưng buồn cười nhất là khi Thân Công Hổ bị Thanh Thủy nhắm tới, một luồng bản mệnh lôi đỉnh của hắn bị đối phương tiện tay bóp nát. Sợ ranh giới sinh tử, Vương Lâm lại bất ngờ tiện chân đá hắn một cú hất vang thẳng vào hư vô để cứu mạng rồi bỏ đi. Ai mà ngờ bị người ta coi như quả bóng mà đá, Thân Công Hổ chẳng những không giận dữ, ngược lại trên mặt còn ngập tràn kích động và cuồng nhiệt. Cái tư thế đó trong lòng hắn rõ ràng mang ý nghĩa rằng tôn chủ đã tự chân đá để cứu mình, trong lòng ngài ấy có mình. Thật vừa buồn cười lại vừa cay đắng, một người bận tâm đến bạn đến mức nào sẽ quyết định cách họ diễn giải hành động của bạn. Với người coi trọng bạn, một cú đá tiện chân cũng thành ân tình, còn với người không quan tâm bạn, dù bạn có móc tim móc phổi ra cũng chỉ là quấy rầy. Thật giống với mấy ông good boy đi tán gái đúng không nào các bạn? Và tiếp theo, sau Thân Công Hổ chúng ta phải nhắc tới Chiến Không Liệt. Khi hắn nhìn Vương Lâm thần uy ngập trời, ngay trong đầu lập tức tự hoàn thiện một chuỗi logic vô cùng khép kín, tự lẩm bẩm nói: tiền bối quả nhiên trước đó đã đè nén tu vi ở cảnh giới dương thực, hiện tại đã tăng lên gấp vô số lần, mà đây chắc chắn vẫn chưa phải là giới hạn. Nói xong câu này, sự do dự ban đầu về việc có nên phụ thuộc vào Vương Lâm hay không vào khoảnh khắc này liền tan thành mây khói. Thế nhưng, điều vi diệu nhất là gì? Quá trình suy luận của hai huynh đệ này sai một cách vô cùng éo le. Vương Lâm vốn chẳng hề ẩn giấu tu vi, mà là thực lực tự mình tu luyện từng bước đi lên. Màn điểm hóa ở lôi trì chẳng qua là do Vương Lâm cố tình làm ra vẻ thần bí để giữ vững hình tượng tiền bối. Còn trận đại chiến kinh thiên động địa này, nửa trận đầu Vương Lâm thật đã tự mình tung hết bài tẩy, nhưng kể từ khoảnh khắc Viêm Lôi Tử nhập thể, nửa trận sau với thần thông Phận Tiên Hỏa diệt thế, không có một chiêu nào là do chính Vương Lâm tự đánh cả. Thực tế lúc đó, Thanh Thủy vừa mới phục sinh nên ký ức hỗn loạn, tu vi còn chưa khôi phục nên đã ra tay tàn bạo chấn động thiên địa. Vương Lâm vốn định dùng đạo dung thiên địa lén lút chuyển mất, ai ngờ bị Thanh Thủy từ trong hư không vươn một chảo túm sống ra ngoài. Bị chặn mất đường lui, Vương Lâm đành phải lôi hết bài tẩy ra, từ thần thông hô phong biến hắc phong thành rồng đến trảm la quyết của Vũ Tiên, cửu mẫu đạo cốt và thậm chí là tự bạo huyết thân. Thế nhưng, Thanh Thủy, con quái vật chưa khôi phục này, nhục thân cứ mỗi lần nát ra lại trẻ lại một phần, càng đánh càng mạnh. Đúng lúc Vương Lâm sắp dầu cạn đèn tắt, Viêm Lôi Tử ẩn nấp trong bóng tối đột nhiên ra tay, tiểu hữu có duyên, mượn thân thể ngươi dùng chút. Nói xong, lão trực tiếp mở ra gói VIP đánh hộ cho Vương Lâm. Thế là sau đó, lão mang khuôn mặt Vương Lâm tung ra chiêu Phận Tiên Hỏa, tay không bóp nát lực lượng thiên địa, đánh đến mức hư không sụp đổ. Vì vậy mới khiến Thân Công Hổ và Chiến Không Liệt sùng bái, chỉ thiếu mỗi nước quỳ dạp xuống chân hắn mà thôi. Thế nhưng Thân Công Hổ và Chiến Không Liệt muôn vàn không ngờ rằng kết luận cuối cùng của họ lại đúng toàn bộ. Đây quả thực là trò đùa vi diệu nhất tại lôi tiên giới, không quan trọng quá trình, kết quả đúng là được. Nó vạch trần một chân lý, lòng tin chưa bao giờ là do chứng minh mà ra, mà do đánh cược. Bạn không thể nhìn thấu hoàn toàn một người rồi mới quyết định có tin họ hay không, cho đến khi bạn tính toán rõ ràng thì cơ hội đã biến mất từ lâu rồi. Hai huynh đệ họ nhìn thì có vẻ kỳ quặc, nhưng thực chất lại rất thấu đáo. Thứ họ tin không phải là bằng chứng, mà là người đã không bao giờ bỏ rơi họ trong cảnh tuyệt vọng. Vì thế mà trong lần thập tử nhất sinh này, họ đã được Vương Lâm cứu mạng, còn cả Lý Nguyên nữa chứ. Giả sử mà không có Vương Lâm, họ cũng giống như bao tu sĩ dương thực khác, trực tiếp bỏ mạng dưới tay Thanh Thủy từ lâu rồi đúng không nào? Tuy câu chuyện của mấy tên Overthinking này có phần hài hước, thế nhưng cũng chẳng trách họ được, có khi còn đọc trước kịch bản cũng nên đúng không nào các bạn? Vậy thì Tinh Nghịch còn những câu chuyện bi hài nào nữa? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!